biết chắc chắn là sẽ có rất nhiều anh em đang hóng con bàn phím HE có 3 móc kết nối, có Rapid Trigger và LCD đây. Thế nên hôm nay mình sẽ lên cho anh em con X65 HE Pro này để các xếp thật nè. Với tầm giá một củ thì có lẽ em này sẽ tiếp cận đến tay anh em sớm thôi. Bên trong hộp các bác sẽ nhận được sách hướng dẫn, dây kết nối USB to Type-C, cây puller, có cả cái chống bụi cho anh em nha. Và đây là nhân vật chính của chúng ta. Em này sẽ có 3 móc kết nối qua dây USB 2.4G và qua Bluetooth. Ở hai móc kết nối không dây thì em nó sẽ có polling rate là 1kHz. Còn ở chế độ kết nối dây thì em nó sẽ có polling rate là 8kHz cho anh em nha. Và phím có leo 65% với 66 phím nhỏ gọn, có thêm một cái núm xoay ở đây để anh em có thể chỉ âm lượng media. Keycap của em nó thì là keycap PBT siêu bền với góc nhìn thứ nhất độc lạ. Tiếp theo, cùng đi đến phần hiệu năng của em nó. Em này thì được trang bị công nghệ Rapid Trigger, có thể điều chỉnh lực nhấn xuống tối thiểu 0,01 mm và thêm chức năng LCD để các sếp có thể chiến game FPS nha. Switch của em nó thì là switch 500 từ, có thể tùy chỉnh lực nhấn và switch này cũng đã được pre-remove hết rồi nên âm gõ khá là ok. Các sếp tham khảo nhé.